Nguy hiểm đến từ máy tạo tiếng ồn trắng. Máy tạo tiếng ồn trắng trợ thủ đắc lực giúp bé sơ sinh ngủ ngon, nhưng liệu có ẩn chứa nguy hiểm? Theo một nghiên cứu mới, nhiều máy tạo tiếng ồn trắng phát ra âm thanh vượt mức an toàn, có thể gây hại cho thính giác và phát triển nhận thức của trẻ sơ sinh. Viện Hàn Lâm Nhi khoa Hoa Kỳ (AAP) khuyến nghị đặt máy cách xa trẻ ít nhất 2 mét, âm lượng thấp nhất có thể và giới hạn thời gian sử dụng. Nguy cơ: tiếp xúc lâu dài với tiếng ồn lớn có thể gây mất thính lực vĩnh viễn và ảnh hưởng đến sự phát triển ngôn ngữ của trẻ. Bố mẹ hãy sử dụng máy tạo tiếng ồn trắng một cách an toàn, đặt xa, âm lượng thấp và không dùng suốt đêm. Sức khỏe thính giác của con là trên hết. Follow kênh ngay để cập nhật thêm nhiều tin tức về sức khỏe nhi khoa bố mẹ nhé.